Các bạn thân mến, đây là chiếc máy phát điện Yokohama IH2002 mà khách hàng mang lại cho tôi. Không phải sửa chữa gì, kiểm tra định kỳ hàng năm. Đó. Ở vùng quê biên giới chúng tôi thì cái mùa này, những cái mùa mưa bão này thì rất là hay cúp điện bất tử như các bạn. Cúp điện không báo trước, rồi có cúp điện báo trước nữa. Có nghĩa là người ta lên lịch cúp điện để sửa chữa đường dây, vệ sinh đường dây. Đấy, các bạn có nghe cái câu là vệ sinh đường dây chưa? Có nghĩa rằng cây cối mà nó chuẩn bị đè là điện lực người ta đi dọn dẹp. Đó. Cái mùa mưa bão này thì vùng biên giới chúng tôi là khách hàng có một cái thói quen rất là dễ chịu. Có nghĩa là mang tất cả những cái máy phát năng lượng, có nghĩa rằng máy phát điện, rồi những cái gì mà tạo ra năng lượng đều đi kiểm tra định kỳ, cũng như là chúng ta đi kiểm tra định kỳ sức khỏe hàng năm các bạn, hàng tháng, 6 tháng một lần. Thì đây là cái máy phát điện là cứ một năm người ta kiểm tra một lần. Đó, cái máy này là máy IH2002 Yokohama. Đấy, theo người ta thì nó không hư hỏng gì hết, người ta chỉ kiểm tra định kỳ, có nghĩa rằng người thợ kiểm tra định kỳ coi hư cái gì hoặc là chuẩn bị hư cái gì thì thay thế cho người ta liền. Đó, ở vùng quê tôi có cái thói quen như thế, nhà nào cũng có một cái như thế này. Đây là cái máy hạng nhỏ thôi các bạn. Đấy, công suất của nó thì nó có ghi rõ ràng đây các bạn. Công suất của nó chỉ là 1,5 kW thôi các bạn. Điện áp AC và 50 Hz, 220 đến 240. Đó. Một pha. Và cái bình xăng là 8 lít. Đây, bình xăng trên lớn này các bạn. Bình xăng lớn trên thì là 8 lít đây. Đó. Và đây là cái không phải cảnh báo mà đây là cái báo dầu, báo xăng các bạn. Nếu như mà xăng của chúng ta đầy thì nó báo, cái kim nó về phía này. Còn đây là xăng không còn giọt nào thì cái vạch đen nó chỉ rõ ràng là chỗ núm đỏ này. Và đây là cảnh báo đây. Thì cái tiếng Việt là cảnh báo có nghĩa rằng là đừng để cấm lửa đây không, hay nói cái khác là không nên để chỗ này là có cái nhiệt độ cao. Đây. Đó, cấm lửa đây, cái hộp quẹt quay diêm này đấy các bạn. Và chúng ta kiểm tra hết. Hôm nay tôi quay các bạn coi và kiểm tra từng phần một. Đây là cái bình xăng 8 lít đó các bạn. Và đây nó chỉ đây ghi rõ là bằng chữ nổi lên trên một cái bình xăng là luôn ha, 100% dây đồng. Nó ghi 100% dây đồng luôn này ha. Cũng có cái máy phát điện chạy bằng dây nhôm là của Trung Quốc đó các bạn. Cho nên là dân tình không thể hiểu được, đánh lộn con đen, cái nào cũng giống cái nào, cũng Yokohama, cũng y như vậy. Thế nhưng mà không thể ghi được là 100% dây đồng như là cái của Thái Lan. Và cũng nói với các bạn nghe rằng cái máy này là máy của Thái Lan sản xuất theo công nghệ của Nhật nha. Đó, thì tôi cũng phải nói lại cho các bạn nghe vậy. Và người ta ghi rõ ở trên này là 100% củ phát làm một dây đồng. Đây, đó, rất là kỹ. Thế và cái mặt nó như thế này đây các bạn. Đó, cái mặt của cái máy Yokohama IH2002 thì cái nào làm cũng như cái nào hết. Đây, nó như thế này đây. Và vùng biên quê biên giới chúng tôi là đến gần như là đến 80% sử dụng cái loại máy Yokohama này. Công suất nhỏ, giá thành rất rẻ hay các bạn. Đấy. Giá thành rất rẻ nha các bạn. Cái này mà mới trong thùng thì chỉ có 4 triệu thôi. Thế còn những cái mà đã qua sử dụng như thế này rồi vẫn sử dụng tốt thì chỉ có khoảng 2 triệu. Báo có giá như vậy luôn nữa các bạn. Và cũng xin chỉ cho các bạn công dụng của từng núm nút của cái trên này đã, trước khi đi kiểm tra theo định kỳ hàng năm. Máy này người ta đang xài tốt, thế nhưng mỗi năm người ta mang đến thợ một lần để kiểm tra. Thí dụ như là than, thí dụ như là bình xăng con,
Thế rồi thí dụ như là điều chỉnh làm sao mà để cho nó ngọt ha các bạn. Đó, chứ không cần phải là đến hư hỏng người ta mới mang lại nha các bạn. Đây là công tắc chỉ không phải công tắc chỉ nữa. Khi mà chúng ta mà bật máy muốn kéo giật máy đấy thì chúng ta để về on, và khi chúng ta tắt máy thì chúng ta ốp nha. Đó, đây công tắc là như vậy, công tắc tắt máy nổ đầu kéo á các bạn. Và đây là cái đồng hồ volt. Đây nó chỉ rõ ràng đồng hồ volt đây. 240 thì nó chỉ về đây, cái kim đỏ đỏ này nó sẽ chỉ về 220 và công suất là 1,5 kW. Và đây có 2 ổ điện AC. Bởi vì cái máy của Thái Lan sản xuất cho nên là người ta sản xuất theo điện AC. Thế còn cái máy của Nhật sản xuất nghĩa địa ở bên đó thì chỉ có 110 và 100. Các bạn về nhà thì chúng ta phải chuyển đổi, hoặc là bên Nhật người ta sản xuất luôn 220 để người ta bán cho các thị trường các nước khác, thì người ta cũng sản xuất 220. Duy nhất và Nhật và Mỹ thì hai cái nước đó thì là 110 các bạn. Đó. Và 100. Còn đây là cái đèn. Đó, cái đèn mà dịch theo tiếng Anh thì nó cũng rất là khó, là hoa tiêu gì đây ha. Thế nhưng mà chúng ta chỉ cần nói nó là cái đèn báo khi mà củ phát có điện. Và đây là hai công tắc tự động. Công tắc tự động AC khi mà tải chập thì cái này nó bung ra, cái nút này nó bung ra này các bạn. Đây AC, cái bung ra là ngắt. Đấy, bảo vệ cho cái củ phát. Còn bên này là DC, có nghĩa là bên 12V nó ra 12V nó, nếu như mà nó chập bình hoặc là ra điện 12V lý do gì đó nó chập hai cái đầu đó lại thì cái này nó cũng bung ra, nó ngắt luôn. Đó. Ở đây DC đây người ta chỉ rõ ràng 12V và 8,3 ampe. Đó. Đó là rất là kỹ, chúng ta kiểm tra rất kỹ. Và đây là cái núm này là chúng ta lên quan trọng này. Đấy. Cái núm này nó báo là cái dầu đây này. Dầu có nghĩa là nhớt ở trong cái buồng đốt này các bạn. Đây. Nhớt ở trong cái củ phát chứ không phải là nhớt ở trong buồng đốt thế các bạn. Nhớt ở trong củ phát này đây, có phích. Đó, cũng y như là những loại máy Honda thì chúng ta dằn quá rồi ha. Cho nên là tôi cũng không nói nhiều cái này. Nhưng mà cái này thì tôi phải nói cho các bạn nghe. Bởi vì các bạn nhiều khi không hiểu được. Ở Honda dù hết nhớt đó, chúng ta chạy xe Honda của chúng ta, Việt Nam chúng ta hay chạy máy Honda mà. Đấy, Honda mà chạy là khô nhớt luôn, thì nó máy nóng quá tự nhiên đứng luôn, lột rên luôn không chừng. Đó. Đó, thế nhưng mà cái loại máy phát điện này thì của cái hãng Yokohama này, đây, sản xuất theo công nghệ của Nhật đó, thì người ta có thêm một cái cảnh báo như nữa là cảnh báo dầu đấy các bạn. Dầu cái là nhớt đấy nha các bạn. Nhớt đó mà không đủ thì lập tức máy ngừng ngay lập tức. Đây dịch sang tiếng Việt là gì này. Nhớt không đủ là máy ngừng ngay lập tức. Đấy, chứ không phải là nó chạy một thời gian nóng nó mới ngừng nha các bạn. Bởi vì đây là cái đây là cái chấu từ trong cái buồng nhớt nó ra này. Nó có một cái cựa, nó có một bộ phận điện tử ha. Khi mà nhớt không đủ cái vạch nó cần thiết ấy, thì điện tử nó sẽ hoạt động và nó sẽ chạm mát luôn. Thì lúc đó là máy chúng ta sẽ tắt luôn, y như là chúng ta tắt máy ấy. Đó, duy nhất là cái loại máy phát điện Yokohama này người ta xài rất kỹ là vấn đề đó ha. Và cũng nói cho các bạn hiểu rằng cái loại máy Yokohama này là của Thái Lan sản xuất theo công nghệ của Nhật ha. Đó. Đây cái cảnh báo này nữa này các bạn. Đây dầu này các bạn. Đấy, cho dầu như thế nào. Đấy, đó, nó chỉ cần mấp mé như thế này thôi các bạn. Đây là cái miệng của cái bình đổ nhớt đây này. Dầu nhớt chỉ cần mấp mé này thôi. Đấy, chúng ta cũng không cần phải coi là cái cây đo. Và chúng ta tháo ra chúng ta thấy vậy là chúng ta là thấy là ok. Rồi bắt đầu tôi quay tiếp cho các bạn coi phía sau của máy có những gì các bạn. Đây thưa các bạn, đây là cái củ phát ra điện 220 các bạn. Giờ tôi tháo luôn cái nắp này ra cho các bạn coi bên trong cấu tạo này. Đây,
tôi đã tháo sẵn ra rồi đây. Đây là mấy cái đường dây lên trên bảng điều khiển. Đó, bảng điều khiển phía đây. Đó. Thế đây là cái con AVR đây, con AVR của chúng ta đây. Đó. Nó cũng rất là khó hư hỏng con AVR này. Thế, dù chạm chập thì đã có cái công tắc tự động mà nó quản lý rồi. Đấy. Và con AVR này là cũng rất là khó hư hỏng. Thế và đây là cái con diode cầu để nắn ra 12V này các bạn. Đây, nó đây. Đây là hai sợi dây xoay chiều. Và đây là hai cái chấu dương và âm ra 12V đây, 8,3A. Thế nắn ra đó, nó đấu vô đây. Đây ở cái sợi dây này. Đó. Ở cái máy phát điện thì không có đỏ với đen, ở cái dây DC không có đỏ và đen hết các bạn. Đấy, đây là chúng ta là cái đầu xanh này là dương này. Đó, 12V này. Đấy. Và cái đầu trắng này là âm này. Đấy. Tuy nhiên nên là cái màu dây này cũng không có nhất thiết phải là màu xanh là dương và màu trắng là âm. Đấy, tùy những người thợ nhiều khi người ta đấu ẩu nữa. Thế chúng ta cứ phải là đo chắc ăn. Đấy, chứ chúng ta đừng có coi màu dây. Chỉ khi máy mới trong thùng lôi ra thì chúng ta mới coi màu dây thôi. Đấy. Nhưng mà chúng ta vẫn cứ đo, lấy đồng hồ đo là cũng cứ chắc ăn. Thế vào đây, đây là điện AC. AC thì cũng vậy luôn. Cũng 2 dây màu đỏ, lẽ ra một sợi dây màu đỏ, một sợi dây màu đen. Thế nhưng mà đây cũng 2 dây màu đỏ, bởi điện xoay chiều thì cũng chẳng cần màu, chúng chẳng cần phải là đấu thế nào cũng ra được hết. Đó. Và điện xoay chiều đấu vào đâu? Đây, đấu vào hai cái dây này, đấu vào hai cái cửa đây ha các bạn. Đó, đây. Đó. Nếu mà tôi tháo ra rồi. Thế và đây là cái đầu dây mát, bắt buộc cái máy phát điện nào cũng phải có một cái sợi dây mát đấu vô mát này ha các bạn. Đó, bảo đảm an toàn tuyệt đối. Và chạm chập không, nếu mà có chạm chập ở tại chỗ thì giờ có cái dây mát này giờ le tự động sẽ ngắt liền mà máy chúng ta không hư hỏng. Lúc đó chúng ta kiểm tra cái chạm chập ở chỗ nào. Chủ yếu là bị nước thôi, nước nó giọt xuống máy hoặc là rớt xuống máy, hoặc là máy của mình nó bị chuột chui vô cắn nát dây làm sao thì lúc đó thì máy của chúng ta mới bị sự cố thôi. Đấy. Còn đây là 4 đầu dây da ở trong củ phát của chúng ta đây các bạn. 4 đầu dây da này thì nó ở trong cái starter trong này đây các bạn. Đây, qua sợi dây này và ra cái con IC này, con IC khống chế, có nghĩa rằng máy của chúng ta chạy tốc độ nào chăng nữa, nhanh chúng ta lên ga cỡ nào chăng nữa thì cái con AVR này nó khống chế chỉ ra được 220, chính xác là 230V thôi các bạn. Chứ không thể vượt quá các bạn. Và nếu như mà máy chúng ta nổ mà nó không đủ thì cỡ khoảng cỡ 200 thì đến 220 thì cái con AVR này nó cũng nâng máy của chúng ta lên cho đủ điện áp là 220 để chúng ta chạy tải ha. Và đây là cái chổi than, hai chấu chổi than. Đấy. Đấy, đặc biệt là các bạn nghĩ là đây giữa cái đầu xanh và cái đầu vàng nó cũng chỉ rất là rõ này. Cái đầu xanh nó chỉ rõ ràng là đây dương. Đấy, đây nó đánh dấu luôn này, dương hay bạn. Cái còn đầu vàng không đánh dấu thì tất nhiên là âm rồi. Đây là hai chấu đấu vào và cái chổi than của cái rotor nha các bạn. Của starter đây, quận starter của người ta đây. Đó, cái máy này là máy vẫn zin, chưa có sử dụng vấn lại hay các bạn. Người ta sử dụng cũng rất là lâu rồi. Nên là cứ mỗi năm người ta đến kiểm tra định kỳ một lần như thế này thì không bao giờ bị hư hết các bạn. Không bao giờ bị hư nặng. Thí dụ như nó mòn than này thì tôi thay than cho người ta cho nó tốt đi. Đó. Thế và thí dụ như là cái con diode cầu này nó ra không đủ điện áp nữa là DC 12V thì tôi cũng thay cho người ta. Đó, để vậy. Đó là bên củ phát. Thế còn bên củ kéo hay đầu kéo các bạn. Giờ tôi mới quay cho các bạn coi bên đầu kéo. Đây đầu kéo đây. Đầu kéo của chúng ta thì bây giờ thế này. Chúng ta kiểm tra
chủ yếu là cái bình xăng con các bạn. Đây, tôi đã tháo cái lược ra rồi. Bởi vấn đề cái lược là cũng rất là quan trọng, nhưng mà cái bình xăng con này là vô cùng quan trọng với cái máy phát điện, bất kể cái máy phát điện nào như các bạn. Bởi vì chúng ta máy phát điện ở nhà chúng ta chỉ xài lâu lâu chúng ta mới xài, chúng ta cứ để không vậy, nhiều khi một tuần lễ tháng 2-3 tháng chúng ta mới xài một lần, thì lúc đó là cái bình xăng con của chúng ta, tôi nói đi nói lại các bạn nghe rằng là nó rất hay bị cặn đóng hoặc là lý do hư ở bình xăng con. Thế nhưng cái máy này thì đây, máy này đặc biệt là người ta đó, bởi vì nó là đời mới mà người ta đã sử dụng cái lược đây. Đây cái lược zin theo máy nha các bạn, chứ không phải tôi thay có cái máy, cái loại máy cũng loại máy Yokohama nhưng mà lại không có cái lược. Thế nhưng cũng có cái loại máy Yokohama nhưng mà ta thêm cái này, thêm cái lược này. Thế tôi không hiểu rằng hai cái máy cùng một xưởng, thế nhưng mà có cái xưởng thì cho lắp cái cục là lược xăng, còn có cái xưởng thì không cho lắp cục lược xăng, hoặc là người ta quên, hoặc là công nhân ẩu thì không biết thế các bạn. Và đây là cái khóa xăng từ bình xăng lớn xuống đây, để chỉ rõ ràng này, bật như thế này, đây là mở xăng xuống đây, còn đóng thì vậy, vặn ngang như này đóng, rất là dễ hiểu thế các bạn. Đó là bây giờ là tôi kiểm tra cho các bạn coi là lửa trước. Đầu tiên chúng ta cứ kiểm tra lửa trước, rồi xong đến kiểm tra xăng, và chúng ta coi hư cái gì chúng ta sẽ thay thế, hoặc là chuẩn bị hư, hoặc là chúng ta vệ sinh bảo dưỡng cho khách hàng. Thế bây giờ trước tiên là chúng ta kiểm tra lửa trước nha các bạn. Đây thưa các bạn thân mến, trước tiên chúng ta kiểm tra lửa thì đây, chúng ta kiểm tra, chúng ta tháo cái dây buji này ra trước. Và cũng xin nhắc lại với các bạn rằng đây là cái máy người ta mang lại kiểm tra định kỳ nha các bạn, chứ không phải là nó hư cái gì hết đó. Tuy nhiên nó 1 năm thì người ta kiểm tra định kỳ một lần. Bây giờ chúng ta tháo cái buji xuống để chúng ta kiểm tra coi hệ thống lửa nó làm sao đã các bạn. Chúng ta kiểm tra từ dễ đến khó. Đó, chúng ta tháo cái buji này ra. Đây thưa các bạn, tôi đã tháo được cái buji này ra rồi. Đấy. Và tôi kiểm tra thì tôi thấy có lửa, còn lửa ha các bạn. Tuy nhiên các bạn nhìn thấy vậy, cái buji như thế này thì là cân lửa chưa đúng nha các bạn. Bởi nó có đen thui vậy này. Cái buji mà chạy chúng ta thấy mà căn lửa tốt lửa xăng, có nghĩa là cái bộ chế hòa khí mà chúng ta chỉnh đúng thì cái buji của chúng ta nó sẽ cái màu hồng gạch ha. Và cái màu đen thui này là dư xăng này các bạn. Đó, cháy không hết, xăng cháy không hết. Nếu chúng ta kiểm tra thì chúng ta cũng phải là chỉnh lại cái bình xăng con cho người ta, để cái bộ chế của khí là xăng xuống là cháy hết. Và cái buji này để cũng rất là gần quá ha, hai cái cựa này để cũng rất là gần, cho nên là đấy cũng là một phần là tạo cho cái buji này nó bị đen đấy các bạn. Đó, cho nên là giờ chúng ta vệ sinh, có lửa rồi thì chúng ta vệ sinh sạch sẽ ha. Thế rồi chúng ta lắp vô và chúng ta căn lại, mở cái hai chấu buji này nó xa ra một chút xíu ha các bạn. Đó. Các bạn thân mến, giờ chúng ta đã kiểm tra lửa tốt rồi ha. Đây chúng ta thấy lửa tốt rồi thì chúng ta ráp buji lại rồi. Thế và giờ đến bình xăng con. Đây bình xăng con đây. Giờ chúng ta phải tháo cái bình xăng con này ra. Thế dù nó có cặn hay không cặn thì chúng ta cũng phải vệ sinh thật sạch sẽ cho người ta. Cũng như là chúng ta đi kiểm tra định kỳ đó, sức khỏe của chính bản thân mình để chúng ta thấy những cái gì mà nó đây, chúng ta thấy sức khỏe ta yếu là chúng ta phải bồi bổ liền. Yếu cái gì hoặc là chớm cái bệnh gì thì chúng ta phải là kịp thời sửa chữa liền. Bây giờ chúng ta tháo cái bình xăng con này xuống ha các bạn. Thế rồi chúng ta vệ sinh sạch sẽ đi, rồi chúng ta ráp vô chúng ta thử, có nghĩa là lửa chúng ta tốt rồi. Đấy. Và cũng nói thêm với các bạn nghe rằng là cái loại máy Yokohama này thì đây người ta sử dụng cái đầu kéo là
2,8 HP, có nghĩa là 2,8 ngựa đó. Đây, Yokohama 2,8 ngựa. Thế và đây cái chỉ số của người ta 154F ha, là có nghĩa rằng là cái loại máy này dùng riêng cho là cái loại máy phát điện 1,5 kW này đó. Đấy, chứ nếu một cái loại máy bơm nước thì người ta lại không ghi như thế này nha các bạn. Đó. Thế theo kinh nghiệm của tôi thì là cái loại mà chúng ta cứ chỉ cần ghi là không cần ghi là 2,8 mà chúng ta chỉ cần ghi là 154F là chúng ta biết rằng là nó là cỡ 2,8 ngựa ha. Đây 2,8 ngựa. Đó vậy thôi. Đó, đây là cái chỉ số của người ta. Thế bây giờ là chúng ta là tháo bình xăng con này xuống các bạn, rồi vệ sinh. Thưa các bạn, giờ chúng ta đã vệ sinh bình xăng con xong và tôi đã ráp vô rồi. Thế các bạn, bây giờ chúng ta chỉ đổ xăng vô và giật nổ thôi. Thế tuy nhiên thì cũng vừa tới đây thì cũng có một người khách mang lại cái máy cũng y chang vậy nữa đây các bạn. Đây, đó nó cũng anh em họ hàng cùng một xưởng luôn. Đó, cũng không hư hỏng gì hết, mà chỉ là kiểm tra định kỳ hàng năm thôi các bạn. Đây nó đây, thấy bạn, đó nó đây, đó đây hai cái đây, kiểm tra hàng năm. Nhưng mà cũng có cái lạ như các bạn thấy không, cái này thì cái mặt nạ là đây là toàn zin hết nha. Mặt nạ thì là cái màu vàng nha, vàng cam rõ ràng. Còn đây cái mặt nạ cũng cùng hãng nhưng mà lại không phải màu vàng cam, là màu bạc. Đó, Yokohama màu bạc, nền đen màu bạc. Đây thì Yokohama nền đen trên màu vàng ha, vàng cam. Đó, đấy cũng như là hãng Honda thôi, sản xuất một cái xe thì màu đỏ, một cái xe thì màu vàng, và một cái xe màu bạc cũng vậy. Thì cái hãng Yokohama này người ta cũng làm cùng hãng như nhau hết, nhưng mà người ta sẽ chế ra nhiều màu, bởi khách hàng thì thích màu nào thì chọn màu đó mà các bạn, đúng không? Đó, thế bây giờ là chúng ta sẽ kiểm tra, bây giờ là lửa tốt rồi ha, rồi bình xăng ta mới vệ sinh xong, bây giờ chúng ta cho nổ máy cái này. Thế và tiếp đến là đến cái này. Bởi vì cái mùa này là tôi rất là đông khách, chuẩn bị đến cái mùa mưa bão mà rất là đông khách, nhiều khi khách hàng mang lại một ngày 2, 3, 4 cái các bạn. Một là hư hỏng sơ, hai là kiểm tra định kỳ như thế này các bạn. Đó, thì nhân tiện đây tôi cũng xin review cùng các bạn luôn. Là cái hãng Yokohama này ở sản xuất ở bên Thái Lan là rất là thịnh hành cho người dân ở vùng biên giới chúng tôi. Giá cũng rất là mềm, mới tinh như là 4,5 triệu các bạn. Xài đây cũng được 6-7 năm rồi không chừng. Những cái loại máy này là xài rất là lâu rồi. Thế còn những cái loại máy này mà xài, người nào mà không thích, người ta muốn bán đi để người ta sử dụng cái loại máy có công suất cao hơn thì là cái loại này chỉ 2 triệu thôi các bạn. Đó, rất là rẻ và xài rất bền nha các bạn. Và tôi cũng xin nói với các bạn nghe rằng là cái bình xăng này là bình xăng 8 lít ha. Và cái loại máy 1,5 kg này đây ghi đó 1,5 kg, và cái máy bên cũng y vậy luôn ha. Máy bên này đây, sử dụng là 1 tiếng đồng hồ thoải mái là 0,68 ha, 0,68 lít. Có nghĩa là sử dụng hết công suất là 1,5 kg đó. Cái này 1,5 kg nha các bạn. Đây là 1,5 kg IH2002 là 1,5 kg nha các bạn. Đây tôi quay cho các bạn chỗ này cho rõ này, các bạn nhìn 1,5 kg này đó. Đấy, đây 1,5 kg đây. Đây nó 1,5 kg đây này. Đây, 1,5 kg đây. Đó, đây. Đó. Là chúng ta tính là xài hết là 0,68 lít xăng trong 1 giờ. Nghĩa là xài hết công suất 1,5 kg nha các bạn. Đó thì tôi cũng xin báo cho các bạn nghe vậy. Rất là tiết kiệm, bởi vì máy của Thái Lan sản xuất theo công nghệ của Nhật mà, giá thành hợp lý. Sử dụng 5-7 năm là chuyện thường. Và nếu như mua những loại máy như thế này thì các bạn chỉ phải bỏ ra là 2 triệu Việt Nam đồng. Còn mua máy mới thì là 4,5 triệu Việt Nam đồng các bạn. Bây giờ là quay lại cái chuyện là giờ chúng ta thử
kiểm tra định kỳ xong rồi, vệ sinh xong rồi, chúng ta thử coi cái máy này hoạt động ra làm sao, chúng ta đổ xăng vô. Và cũng xin nói với các bạn, trước khi đổ xăng là chúng ta phải kiểm tra nhớt. Đó, đây, bình nhớt đây. Đó, và chúng ta đấu mấy cái sợi dây này, đây sợi dây báo nhớt nha các bạn. Đấy, sợ là chúng ta quên, chúng ta rút ra đi. Đấy, giật cũng không bao giờ nổ đâu ha. Đấy, bởi vì là nó có cái hệ thống là tự động báo nhớt, nếu mà nhớt không đủ hoặc là nhớt có vấn đề thì máy sẽ giật hoài. Đó, cũng không có lửa. Đấy các bạn, rất là hay như vậy. Đấy, người ta đấu chung với dây mát á. Bây giờ chúng ta đấu vô và chúng ta